Hãy nhìn vào khối lượng hàng hóa khổng lồ đang tràn ra khỏi các cảng của Việt Nam. Mỗi ngày, các tàu chở hàng đều chật cứng. Và điểm đến cuối cùng của một phần lớn các sản phẩm này là Hoa Kỳ. Biểu đồ này theo dõi giá trị xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ kể từ năm 2018. Dữ liệu cho thấy một sự tăng vọt theo cấp số nhân khổng lồ ngay tại đây, đạt đỉnh kỷ lục 153,2 tỷ đô la. Khi cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung bắt đầu, các công ty đa quốc gia đã vội vàng đa dạng hóa. Họ đổ vốn vào Đông Nam Á trong một phong trào được gọi là Trung Quốc cộng một. Đột nhiên, nó trông giống như một phép màu kinh tế. Như thể ngành sản xuất của Việt Nam đã tự nhiên nâng cấp chỉ sau một đêm để cạnh tranh với sự thống trị của Trung Quốc với tư cách là nhà máy của thế giới. Thực tế khắc nghiệt hơn nhiều. Sự bùng nổ này chủ yếu là một kẽ hở về địa lý, được thúc đẩy bởi các cuộc chiến thương mại bên ngoài, chứ không phải là một bước nhảy vọt đột ngột về năng lực công nghệ trong nước. Washington hoàn toàn nhận thức được kẽ hở này. Các cơ quan quản lý của Mỹ đã khởi động các cuộc điều tra theo mục 301. Nhưng họ không còn xem xét các vấn đề truyền thống như đánh cắp sở hữu trí tuệ nữa. Họ đã chuyển trọng tâm sang chuỗi cung ứng sâu rộng, hung hăng các cuộc kiểm toán. Kiểm toán viên phát hiện tới 90% linh kiện cốt lõi trong hàng xuất khẩu của Việt Nam được nhập khẩu từ Trung Quốc. Chỉ có 10% có nguồn gốc từ Việt Nam. Tại nhà máy, sản xuất chỉ hạn chế ở khâu xử lý cơ bản, được sử dụng để biện minh cho nhãn sản xuất tại Việt Nam, che giấu nguồn gốc thực sự của sản phẩm. Bạn có thể thấy động thái này diễn ra mạnh mẽ trong các lĩnh vực cụ thể. Giá trị cao trong ngành công nghiệp tấm pin mặt trời đang bùng nổ. Hầu hết các tế bào công nghệ cao phức tạp đều được vận chuyển qua biên giới trước khi được lắp ráp thành các tấm hoàn chỉnh tại các nhà máy ở Việt Nam. Thực tế tương tự cũng ảnh hưởng đến ngành công nghiệp đồ nội thất bằng gỗ khổng lồ. Gỗ thô và các bộ phận cắt sẵn được vận chuyển hàng loạt, được bắt vít và đóng gói cho người tiêu dùng Mỹ. Nếu giá trị chính mà Việt Nam cung cấp là hoạt động như một trung tâm trung chuyển chống Thái, thì các cuộc kiểm toán ở Mỹ này đe dọa làm sụp đổ hoàn toàn ngôi nhà bằng thẻ bài kinh tế của họ. Khi đối mặt với thuế quan Mỹ, Trung Quốc theo truyền thống chọn cách trả đũa bằng cách áp dụng các chính sách thương mại hung hăng tương tự. Tuy nhiên, Việt Nam đang thực hiện một chiến lược sinh tồn hoàn toàn khác. Thay vì dựng lên các bức tường, họ đang sử dụng sự minh bạch hợp tác triệt để xoa dịu cơn giận của Washington. Chính phủ cũng đang triển khai một biện pháp nhượng bộ phanh chính trực tiếp. Vì hiện tại, Việt Nam đang có thặng dư thương mại khổng lồ 134 tỷ đô la với Mỹ. Họ biết là họ đang là mục tiêu khổng lồ trên lưng. Để cân bằng cán cân, chính phủ Việt Nam đang tích cực mở rộng chi tiêu. Họ đang ký kết các thỏa thuận mua máy bay Boeing, nhập khẩu hàng triệu tấn nông sản Mỹ như ngô và thịt lợn, và nhập khẩu những lô hàng khí đốt tự nhiên hóa lỏng khổng lồ. Những giao dịch mua này phục vụ một chức năng địa chính trị chính xác. Việt Nam đang chứng minh cho các nhà lập pháp Mỹ là một người mua có đi có lại và một đối tác đáng tin cậy, chứ không phải là một hố đen thuế quan một chiều. Mua hàng hóa Mỹ chỉ là một nửa trận bánh. Bên trong đất nước, các quan chức hải quan Việt Nam hiện đang hành động như những quản gia tàn nhẫn. Họ đang tích cực săn tìm các nhà máy ma. Các công ty tuyên bố sản lượng sản xuất công nghệ cao khổng lồ nhưng lại bí ẩn đăng ký hóa đơn tiền điện bằng không mỗi tháng. Sơ đồ này minh họa chính xác những gì các chính quyền đang tìm kiếm. Một cuộc kiểm toán có thể cho thấy một nhà máy nhập khẩu 100 tấn thép Trung Quốc. Nhưng trên giấy tờ xuất khẩu, nhà máy đó lại cố gắng xuất khẩu 130 tấn thép thành phẩm của Việt Nam sang Mỹ. Đó là một phép toán không thể. Khi những sai lệch đó kích hoạt báo động đỏ, chính quyền sẽ hành động ngay lập tức. Các cán bộ hải quan chặn các lô hàng không khớp trực tiếp tại cảng, tước bỏ giấy chứng nhận xuất xứ trước khi hàng hóa gian lận có thể rời khỏi đất nước. Việt Nam đang tích cực đóng vai trò cảnh sát cứng rắn đối với các ngành công nghiệp đồng nước, thanh lọc những kẻ làm ăn bất chính. Đây là cách duy nhất để bảo vệ uy tín toàn cầu và sự tồn tại lâu dài của thương hiệu sản xuất tại Việt Nam. Dưới sàn nhà máy, các chủ doanh nghiệp cá nhân đang đối mặt với thực tế khắc nghiệt. Thời đại dựa vào nguyên liệu rẻ tiền, không thể truy xuất được nguồn gốc từ thị trường xám để tăng lợi nhuận đã hoàn toàn chấm dứt. Lấy ngành công nghiệp gỗ làm ví dụ điển hình. Các chủ nhà máy hiện buộc phải từ bỏ gỗ nhập khẩu rẻ. Thay vào đó, họ đang hoàn toàn cải tổ chuỗi cung ứng của mình để sử dụng 100% rừng trong nước được chứng nhận FSC quốc tế. Và họ phải chứng minh điều đó thông qua số hóa toàn diện. Khi các kiểm toán viên Hoa Kỳ bước vào cửa, họ mong chờ thấy một hồ sơ điện tử có thể theo dõi từng mảnh gỗ, từ hạt giống được gieo xuống đất cho đến khi thành phẩm là một chiếc bàn ăn. Mức độ minh bạch từ đầu đến cuối này hiện là không thể thương lượng được.
Nếu bạn không thể chứng minh chính xác nguyên liệu của bạn đến từ đâu, bạn sẽ bị loại bỏ ngay lập tức khỏi chuỗi cung ứng ngoài cửa. Rất dễ nhìn vào các cuộc kiểm toán mục 301 không ngừng nghỉ và thấy một siêu quân đang bóp nghẹt một quốc gia nhỏ hơn. Tuy nhiên, đối với Việt Nam, áp lực tàn khốc này đang đóng vai trò như một liều thuốc hạ sốt rất cần thiết cho một nền kinh tế tăng trưởng quá nhanh. Mối đe dọa mất mạng thị trường Mỹ đã phơi bày hoàn toàn điểm yếu nền tảng của mô hình kinh tế trước đây của Việt Nam. Họ đã xây dựng một hệ thống phụ thuộc nặng nề vào mức lương thấp, đầu tư trực tiếp nước ngoài và chênh lệch thuế tạm thời. Chỉ đơn giản là cho thuê đất nước và sử dụng dân số cho các công việc lắp ráp cơ bản, kỹ năng thấp là chiến lược bế tắc. Nó có thể mang lại nguồn tiền mặt ngắn hạn, nhưng sẽ không bao giờ đảm bảo được một vị trí lâu dài trên bàn trong chuỗi cung ứng toàn cầu trị giá hàng trăm tỷ đô la. Sự trưởng thành kinh tế thực sự luôn là một quá trình tiến hóa bắt buộc. Để tồn tại, Việt Nam phải xây dựng năng lực nội bộ mạnh mẽ để kiểm soát toàn bộ quá trình sản xuất, từ khai thác nguyên liệu thô cho đến lắp ráp phức tạp cuối cùng. Quá trình chuyển đổi sẽ vô cùng khó khăn và nhiều doanh nghiệp sẽ thất bại trên đường đi. Nhưng vượt qua khủng hoảng này, đảm bảo rằng nhãn hiệu sản xuất tại Việt Nam sẽ đại diện cho trí tuệ, mồ hôi và năng lực thực sự của người Việt Nam, thay vì trở thành một kẽ hở được thuê mướn cho các siêu quân nước ngoài.